Mày làm gì mấy tao đấy? Cách để đổi âm thanh khi cắm thiết bị khác vào laptop. Từ như này thành như này. Đầu tiên, anh em chuột phải vào biểu tượng cái loa này, chọn phần Sound. Tại đây, anh em kéo xuống rồi nhấn chuột trái vào Device Connect, rồi chọn nhấn Browse. Nên nhớ, anh em chọn sẵn một video mà anh em thích, rồi lưu về, rồi chọn âm thanh đó luôn. File âm thanh này sẽ có đuôi là WAV, anh em có thể sử dụng một đoạn nhạc MP3 rồi đổi định dạng file là được. Trước khi apply, anh em còn có thể test âm thanh xem ok chưa, rồi bấm là hoàn thành. Chưa hết đâu, anh em cũng có thể thay đổi âm thanh cả khi rút ra nữa nha. Các bước thì cũng tương tự, chỉ khác là anh em chọn vào dòng Device Disconnect là ok. Phải chôn mấy đứa sơ hở là kêu bận họp.